Một trong những danh lam thắng cảnh độc đáo của thành phố Pleiku là biển Hồ. Biển Hồ là một hồ nước ngọt nằm ở phía tây bắc thành phố Pleiku, cách trung tâm thành phố khoảng 7 km theo quốc lộ 14. Biển Hồ có diện tích khoảng 250 ha, bờ vách thẳng đứng, có độ sâu khoảng 14 đến 20 m, đáy bằng phẳng và có độ cao khoảng 800 m so với mực nước biển. Con đường dẫn xuống hồ đẹp như tranh, hai bên là những rặng thông xanh ngắt. Hồ nằm gọn dưới những dãy đồi núi thấp và rừng thông được trồng xung quanh, trong đó có một roi đất vươn ra lòng hồ như một bán đảo. Nơi đây có thể nhìn thấy toàn cảnh biển hồ. Biển hồ được người dân Gia Rai xem như là con mắt xanh nhìn lên trời cao. Có người còn cho đây là viên ngọc bích quý giá của Pleiku, giữ vai trò là lá phổi xanh điều hòa khí hậu khu vực. Trước đây ở roi đất như bán đảo của biển hồ có lầu vọng cảnh để du khách có thể nhìn toàn cảnh biển hồ và chụp ảnh lưu niệm. Tuy vậy nhưng từ năm 2018, lầu vọng cảnh được phá rỡ để xây dựng bảo tượng Quan Thế Âm Bồ Tát như hôm nay, nhằm đáp ứng phần nào nhu cầu tâm linh của nhân dân địa phương và của du khách. Công trình bảo tượng Quan Thế Âm Bồ Tát được khởi công từ tháng 5 năm 2018, tượng là bằng đá cẩm thạch trắng, chiều cao tổng thể 15 m, phần tượng Phật cao 7 m, đài hoa sen cao 3 m, đế tượng được ốp đá theo hình bát giác cao 5 m. Kể từ ngày hoàn thành công trình và khánh thành vào ngày 30 tháng 11 năm 2018, công trình đã được nhân dân và du khách đến chiêm bái với một sự kính trọng và niềm tin thiêng liêng, đồng thời cũng là một công trình tạo điểm nhấn quan trọng của thắng cảnh biển hồ. Biển hồ quanh năm ấm áp nước và luôn luôn xanh ngắt, như một chiếc gương trên chót vót cao nguyên trong mây trời soi bóng. Xung quanh nó có rất nhiều bí ẩn và huyền thoại khiến biển hồ lại càng lung linh và kỳ ảo trong mắt của con người, cả người sở tại và của du khách. Ngoài những truyền thuyết, khoa học cũng đã chứng minh sự hiện diện của lớp cư dân đầu tiên ở biển hồ ít nhất là thời tiền sử. Nhiều cuộc điều tra nghiên cứu của các nhà khoa học đã xác định có một di tích khảo cổ học ở góc đông nam hồ nước. Đáng chú ý là năm 1993, Viện Khảo cổ học Việt Nam đã phối hợp với Sở Văn hóa Thông tin Gia Lai tiến hành khai quật di tích này. Tại đây đã khai quật 50 m2, thu được 300 di vật đá, gần 4.000 mảnh tước được tách ra từ quá trình chế tác công cụ, hàng vạn mảnh gốm trong một tầng văn hóa nguyên vẹn. Kết quả khai quật di chỉ biển hồ và nghiên cứu các di chỉ hiện biết ở Gia Lai, lần đầu tiên các nhà khoa học đưa ra giả thuyết cho rằng có khả năng tìm thấy một văn hóa khảo cổ mới, văn hóa biển hồ trên đất Tây Nguyên. Với những giá trị cả về khoa học và với vẻ đẹp tự nhiên quyến rũ của biển hồ đã tạo nên nhiều cảm xúc cho mọi người khi chiêm ngưỡng thắng cảnh này. Nhiều văn nghệ sĩ trên các lĩnh vực văn thơ, nhạc họa, nhiếp ảnh đã có rất nhiều tác phẩm đặc sắc về chủ đề biển hồ. Tuấn Kiệt có bài hát Đến với biển hồ đầy tình cảm và yêu thương. Nhạc sĩ Nguyễn Cường trong Đôi mắt Pleiku với giọng hát đầy chất Tây Nguyên của Siêu Black đã nói lên rất nhiều điều về biển hồ, về Pleiku thân yêu. Ngày 16 tháng 11 năm 1988, biển hồ vinh dự được Bộ Văn hóa Thông tin, nay là Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, công nhận là di tích thắng cảnh cấp quốc gia. Biển hồ được tổ chức kỷ lục Việt Nam Xét bình chọn là một trong 5 hồ đẹp nhất Việt Nam. Là một hồ tự nhiên có diện tích rộng nên biển hồ được sử dụng làm nguồn nước phục vụ cho đời sống của nhân dân thành phố Pleiku. Vì thế để đảm bảo yêu cầu về an toàn vệ sinh nguồn nước này, các hoạt động giải trí cũng như đánh bắt thủy sản trên hồ phải bị hạn chế. Sau khi tham quan thắng cảnh này, du khách tham gia các hoạt động giải trí, thưởng thức ẩm thực mang bản sắc địa phương ở khu vực xung quanh hồ và những vùng lân cận. Mặt khác, căn cứ và quy định chi tiết xây dựng khu lâm viên biển hồ đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai phê duyệt vào năm 2006 và đồ án điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Pleiku đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050. Với sự đầu tư đúng mức thì chắc chắn thắng cảnh biển hồ nói riêng và khu vực biển hồ nói chung sẽ có nhiều khởi sắc, phát triển mạnh mẽ, xứng đáng với vị trí, với giá trị của biển hồ cũng như đáp ứng những nhu cầu của nhân dân và du khách thập phương khi đến thưởng ngoạn biển hồ. Cùng với các địa điểm du lịch trong thành phố Pleiku như Quảng trường Đại đoàn kết với tượng đài Bác Hồ và các dân tộc Tây Nguyên, Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh Gia Lai và Kon Tum, Bảo tàng tỉnh, Công viên văn hóa Đồng Xanh, Công viên Hồ Diên Hồng, Di tích lịch sử văn hóa Nhà Lao Pleiku, đền tưởng niệm Hội Phú, chùa Minh Thành, cùng nhiều địa danh khác của Pleiku và tỉnh Gia Lai, hy vọng rằng thắng cảnh biển hồ cũng sẽ tạo nên những ấn tượng sâu sắc, để lại những kỷ niệm đẹp đẽ trong lòng du khách khi đến với phố núi Pleiku.